Ở đây chúng ta có thể thấy tổ hợp tên lửa phòng không SAM-2, biểu tượng của sức mạnh phòng không, từng lập lên nhiều chiến công vang dội trong cuộc kháng chiến chống Mỹ. Bên cạnh đó là chiếc tiêm kích MiG-17. Loại máy bay này đã gắn liền với những trận không chiến ác liệt trên bầu trời và là minh chứng sống động cho một thời oanh liệt của không quân nhân dân Việt Nam. Đầu tiên là một chiếc tiêm kích MiG-17. Không cần phải bàn cãi thêm khi MiG-17 là một trong những tiêm kích huyền thoại, lập nên vô số chiến công oanh liệt, góp phần khẳng định bản lĩnh và trí tuệ của không quân nhân dân Việt Nam. MiG-17 thì được nhân dân và phi công Việt Nam yêu mến gọi với cái tên là én bạc. Đây là một mẫu tiêm kích đánh chặn hạng nhẹ do Liên Xô sản xuất và đưa vào sử dụng từ đầu những năm 1950. MiG-17 là loại tiêm kích nhỏ gọn, nhanh nhẹn, được trang bị động cơ tuốc pin phản lực VK1F cho phép đạt tốc độ cận âm là 1.145 km/h với bán kính tác chiến ngắn. Trong quá trình chế tạo, loại máy bay này đã liên tục được cải tiến và sửa đổi. Về chiến lược, mục tiêu chính của MiG-17 giống như các tiêm kích khác của Liên Xô lúc bấy giờ là bắn hạ máy bay ném bom của Mỹ và tránh tham gia những trận hỗn chiến kéo dài. Với vận tốc tối đa là 0,9 Mach, MiG-17 tỏ ra đặc biệt hiệu quả khi đối đầu với các máy bay tiêm kích ném bom hạng nặng và bay chậm của Mỹ như B-50, B-36. Các biến thể chiến đấu ban ngày như MiG-17, MiG-17F được trang bị 2 đại bác 23mm, 80 viên mỗi khẩu và một khẩu đại bác N37 gồm 40 viên. Chúng được bố trí trên giá súng gắn dưới hút gió trung tâm. Một số biến thể được trang bị radar như MiG-17P sử dụng 3 khẩu đại bác 20mm. Tất cả các biến thể đều có thể mang 100 kg bom trên 2 mấu treo dưới cánh. Một số có thể mang được tới 250 kg bom. Tuy nhiên, trên thực tế, MiG-17 thường mang thùng dầu phụ 400 lít thay cho bom nhằm tăng tầm bay. Trong quá trình phát triển, MiG-17 được bổ sung radar phục vụ tác chiến mọi thời tiết. Nhưng do công nghệ radar khi ấy còn yếu mà tầm bắn hiệu quả chỉ 400m, buộc phi công phải tiếp cận đất gần mới có thể tiêu diệt được mục tiêu. Phần lớn thì MiG-17 không có radar đối không. Trong điều kiện trời quang, tầm nhìn tối đa của phi công chỉ khoảng 15 km, trong khi đối thủ là các máy bay Mỹ cùng thời đã có tên lửa không đối không. Biến thể duy nhất của MiG-17 được trang bị tên lửa là MiG-17PM, mang 4 tên lửa K5. Tốc độ tối đa của MiG-17 đạt 1.140 km/h với trần bay là 15,8 km, khá khiêm tốn so với các tiêm kích đa năng hiện đại của Mỹ thời đó như F-4 Phantom hay F-105. Về thiết kế thì MiG-17 dựa trên thành công của MiG-15, điểm khác biệt lớn nhất là cánh cụp xuôi nhiều hơn, 45 độ ở gần thân chính và 42 độ ở phần ngoài cánh, giúp khắc phục được nhược điểm khi bay ở tốc độ cao. MiG-17 thì vẫn sử dụng động cơ VK1 và nhiều bộ phận khác của MiG-15 nên có thể coi đây là phiên bản nâng cấp hơn là mẫu mới hoàn toàn. MiG-17 là máy bay đánh chặn chuyên nghiệp, nhỏ và linh hoạt, số lượng sản xuất lớn, có thể đánh mọi loại mục tiêu trên không. Tại Việt Nam, MiG-17 đã trở thành tiêm kích đánh chặn chính của không quân và nhân dân Việt Nam từ những năm 1965. Những én bạc này đã lập nhiều chiến công vang dội trước các tiêm kích của Mỹ trong kháng chiến chống Mỹ. Một số phi công của Việt Nam thậm chí còn yêu thích MiG-17 hơn cả MiG-21 vì tính cơ động vượt trội dù tốc độ thấp hơn. Trên lý thuyết thì các loại máy bay của không quân Mỹ cùng thời đều hơn hẳn MiG-17 ở vũ khí và tính năng. Chúng bay nhanh hơn âm thanh, trong khi MiG-17 bay dưới tốc độ của âm thanh. Trong kháng chiến chống Mỹ thì MiG-17 đã được coi là hết đát vì chúng quá cổ, nhưng đây cũng chính là những chiếc phản lực đầu tiên của không quân nhân dân Việt Nam dùng để đối đầu với không quân của Mỹ. Hai chiến thuật được phi công của Việt Nam sử dụng nhiều nhất khi bay MiG-17 là bay vòng tròn, cắt đường kính ở độ cao trung bình thấp và tiến công đối đầu ngoặt gấp. Một trong những nhược điểm lớn của MiG-17 và MiG-19 là thời gian bay, tốc độ và gia tốc thấp. Nếu MiG-17 bỏ trận đánh trước thì dễ dàng bị các máy bay Mỹ đuổi theo và bắn rụng. Hiện nay thì những chiếc MiG-17 của không quân Việt Nam đã được nghỉ hưu từ lâu, một số thì đã yên vị trong bảo tàng, nhưng những chiến công oanh liệt của huyền thoại MiG-17 sẽ còn sống mãi. Phía trước là một chiếc cường kích Su-22. Đây là loại máy bay chiến đấu do Liên Xô phát triển từ những năm 1960. Su-22 là phiên bản xuất khẩu của máy bay cường kích ném bom Su-17. Dòng chiến đấu cơ này rất thành công với một thời gian dài phục vụ cho không quân Liên Xô và không quân Nga sau này. Bên cạnh đó, nó còn được không quân nhiều nước Đông Âu, châu Á và Trung Đông sử dụng. Đến nay thì Liên Xô cũ và nước Nga sau này đã sản xuất khoảng 2.200 chiếc Su-17, Su-20 và Su-22. Không quân của nhân dân Việt Nam bắt đầu biên chế tiêm kích Su-22M và UM với sự hỗ trợ từ Liên Xô từ những năm 1979 để dần thay thế cho các loại máy bay chiến đấu như MiG-21 và MiG-19. Hiện tại thì không quân của nhân dân Việt Nam
đang có trong biên chế số lượng lớn tiêm kích phiên bản Su-22M, Su-22UM3K dùng để huấn luyện và Su-22M4. Trong đó thì hiện đại nhất vẫn là Su-22M4. Su-22M4 hiện là một trong những máy bay chiến đấu chủ lực của Không quân Nhân dân Việt Nam. Nó được biên chế cho cả 3 sư đoàn không quân 370, 371 và 372 làm nhiệm vụ chiến đấu để bảo vệ vùng trời và vùng biển. Là sự kế thừa của chiếc Su-17 và được trang bị động cơ phản lực AL-21F, tiêm kích Su-22 có thể hành trình ở vận tốc siêu thanh ngay cả khi ở tầm thấp và đạt vận tốc hơn 2.000 km/h ở tầm cao với đôi cánh cụp vào. Hệ thống vũ khí của Su-22 được tích hợp 2 pháo tự động 30mm, tốc độ là 80 viên trên 1 phút, đặt ở 2 cánh, 2 giá treo ở dưới cánh, có thể mang 2 tên lửa đối không R-60, tầm bắn là 8 km và 10 giá treo, 6 đặt ở dưới cánh và 4 đặt ở trên thân máy bay, cho phép mang tải trọng đến 4.000 kg. Với vũ khí bao gồm bom, rocket, tên lửa không đối đất, Su-22M4 có thể mang những vũ khí thích hợp cho nhiệm vụ diệt hạm như tên lửa không đối đất, không đối hải, dẫn đường bằng laser, quang truyền hình KH-29. KH-29 thì có tầm bắn tối đa là 30 km với đầu đạn nặng 320 kg, có khả năng vô hiệu hóa tàu chiến có lượng rãn nước lớn khoảng 10.000 tấn. Ngoài tên lửa KH-29, Su-22M4 còn có thể mang theo tên lửa chống radar tầm xa KH-28. Loại tên lửa này có tầm bắn tới 120 km với tốc độ Mach 3 và mang theo đầu đạn nặng 160 kg. Phương thức dẫn bắn của KH-28 là dùng đầu dò tự động bám theo cánh sóng của radar đối phương. Điểm đặc biệt trên cường kích Su-22M4 của Việt Nam là thiết kế kiểu cánh cụp, cánh xòe, nghĩa là cánh máy bay có thể dang rộng hoặc áp sát vào thân máy bay. Chiều dài sải cánh khi xòe là 13,68m, khi cụp là 10,02m. Tải trọng cất cánh tối đa là 19 tấn. Việc thiết kế cánh theo cách này giúp cho máy bay bay ở tầm thấp với tốc độ cao hoặc đạt tốc độ cao vượt âm thanh ở trần bay lớn. Khi cánh xòe hết cỡ thì lực nâng của cánh tăng lên, cho phép máy bay có thể hạ cánh ở đường bay ngắn. Biến thể Su-22M4 của Việt Nam cũng được trang bị hệ thống phóng mồi bẫy nhiệt để đánh lừa tên lửa không đối không dẫn đường hồng ngoại. Su-22M4 thì có thể bay với vận tốc tối đa là 1.400 km/h khi bay trên biển và 1.800 km/h ở độ cao lớn. Trần bay là 14.200m, tầm bay là 1.150 km lúc tấn công và 2.300 km khi đi tuần tra. Bán kính chiến đấu là 360 km lúc bay thấp và 630 km khi bay cao. Trong lúc tấn công các mục tiêu mặt đất, Su-22 có thể mang theo vũ khí có điều khiển gồm các tên lửa không đối đất KH-23, KH-25, KH-28, KH-29 và bom có thể điều khiển bằng laser. Trong dòng máy bay Su-22 thì Su-22M4 là phiên bản hoàn hảo nhất và được trang bị tốt nhất cho các hoạt động chiến đấu trong điều kiện tầm nhìn hạn chế và ban đêm, phù hợp với các nhiệm vụ tấn công mặt đất bằng vũ khí dẫn đường và không dẫn đường cũng như để trinh sát trên không. Trong một số phạm vi hạn chế thì máy bay cũng có thể sử dụng để tiêu diệt các mục tiêu trên không. Ngoài ra thì Su-22M4 cũng được trang bị ghế phóng K36D, loại cùng được sử dụng trên MiG-29 và Su-27. Phần lớn thì các phiên bản của Su-22 chỉ do một phi công điều khiển, trừ phiên bản huấn luyện như Su-22UM thì có đến 2 chỗ ngồi. Cuối những năm 1980, tình hình chủ quyền biển đảo trở nên căng thẳng. Lực lượng không quân của nước ta được lệnh sẵn sàng thực thi nhiệm vụ để bảo vệ chủ quyền biển đảo của Tổ quốc. Sau thời gian huấn luyện thì đầu năm 1988, máy bay tiêm kích Su-22UM của Không quân Việt Nam đã thực hiện thành công chuyến bay từ Phan Rang ra Trường Sa. Đây là lần đầu tiên máy bay chiến đấu của Không quân Nhân dân Việt Nam bay ra tuần tiễu quần đảo Trường Sa. Bước sang năm 1989, lực lượng chiến đấu cơ bảo vệ Trường Sa tiếp tục được tăng cường thêm lực lượng. Từ năm 1989 tới nay, những chiếc Su-22M4 đảm nhiệm vai trò chính trong nhiệm vụ bay tuần tra và bảo vệ Trường Sa. Dù hiện nay các máy bay tiêm kích đa năng hiện đại bậc nhất như Su-30 Mk2 đang dần thay thế thực hiện các chuyến bay tuần tiễu bảo vệ chủ quyền ở Trường Sa. Tuy nhiên, trong tương lai gần thì Su-22M4 vẫn đóng vai trò quan trọng trong nhiệm vụ thiêng liêng của Tổ quốc. Bên cạnh là một chiếc SM-2 hay còn được gọi là tổ hợp tên lửa phòng không S-75 Divina, là một trong những vũ khí phòng không huyền thoại từng lập nên nhiều chiến công lẫy lừng trong lịch sử kháng chiến của dân tộc ta. Đây là một tổ hợp tên lửa đất đối không tầm cao được Liên Xô chế tạo và được điều khiển bằng hệ thống radar 3 tác dụng. Tổ hợp này lần đầu tiên nổi tiếng trên toàn thế giới khi một khẩu đội S-75 của Liên Xô đã bắn hạ một chiếc máy bay do thám U-2 của Mỹ
khi nó đang bay sâu trên không phận của Liên Xô vào năm 1960. Tại Việt Nam thì chúng ta gọi nó với cái tên đơn giản là SAM-2. Trong kháng chiến chống Mỹ, từ năm 1965 đến 1972, Liên Xô đã viện trợ cho Việt Nam 95 tổ hợp F-75 Divina và hơn 7.658 quả đạn tên lửa. Tổng cộng thì S-75 đã tham gia 3.542 trận, phóng 5.885 quả đạn, bắn rơi 788 máy bay Mỹ. Trong đó có 43 chiếc B-52, trung bình là 7,1 quả đạn trên một máy bay. Tính đến cuối chiến tranh, vẫn còn 43 hệ thống S-75 hoạt động tốt, 52 hệ thống bị phá hủy hoặc đang sửa chữa. Tên lửa S-75 thì sử dụng đạn V-750V, dẫn đường bằng sóng vô tuyến từ xe điều khiển dưới mặt đất. Tên lửa có chiều dài 10,6 m, nặng gần 2.287 kg, tốc độ bay lên đến Mach 3, tương đương với 3.600 km/h. Tầm hiệu quả trong khoảng từ 8 đến 30 km với độ cao đánh chặn từ 450 m đến 25 km, đủ sức vươn tới cả những máy bay chiến lược như B-52. Đầu đạn của S-75 là loại tạo mảnh, lên đến gần vạn mảnh, chứa 200 g thuốc nổ, với cự ly phát nổ từ 60 đến 250 m, tạo nguồn sát thương cực lớn, có thể tiêu diệt máy bay chỉ trong chớp mắt. Đạn còn được trang bị 2 hệ thống ngòi nổ, một ngòi sát thương chủ động và một ngòi tự hủy, đề phòng khi bị rơi vào tay địch. Về cơ cấu tổ chức, mỗi trung đoàn SAM-2 từ 3 đến 4 tiểu đoàn hỏa lực và một tiểu đoàn kỹ thuật. Sở chỉ huy trung đoàn sẽ nhận thông tin từ radar cảnh giới quốc gia và từ các radar cảnh báo sớm để chỉ huy tác chiến. Mỗi tiểu đoàn hỏa lực thì có 6 bệ phóng và 6 đạn thường trực, kết hợp với radar sục sạo, radar ngắm và radar điều khiển để tấn công mục tiêu. Trong suốt 7 năm chiến đấu, từ tháng 7 năm 1965 đến tháng 1 năm 1973, SAM-2 đã được cải tiến tới 5 lần để đối phó với các loại máy bay ngày càng hiện đại của không quân Mỹ. Một trong những cải tiến đáng kể nhất của hệ thống tên lửa S-75 tại Việt Nam chính là khả năng chống nhiễu điện tử. Đây là yếu tố sống còn trong cuộc chiến với không quân Mỹ. Các chuyên gia của Liên Xô đã phối hợp với kỹ sư của Việt Nam đã nghĩ ra cách khắc phục bằng phương pháp chế áp nhiễu, tăng công suất của cả sóng điều khiển lẫn sóng trả lời của đầu đạn lên gấp 3 lần. Kết quả là từ năm 1968 đến năm 1973, các thiết bị gây nhiễu đánh đạn kiểu ALQ của Mỹ gần như trở nên vô hiệu đối với hệ thống S-75 của ta. Không chỉ có thế, trong suốt 2 cuộc chiến tranh phá hoại bằng không quân và hải quân của Mỹ ở miền Bắc từ năm 1965 đến năm 1972, radar của tổ hợp S-75 cũng liên tục được cải tiến. Tổng cộng đã có 4 lần cải tiến với hơn 40 nội dung kỹ thuật khác nhau. Tất cả đều nhằm nâng cao khả năng chống nhiễu, tăng độ chính xác và hiệu quả chiến đấu trong môi trường chiến tranh điện tử. Về hiệu quả chiến đấu của S-75 thì ngày 24 tháng 7 năm 1965, lần đầu tiên S-75 được đưa vào thực chiến. 2 tiểu đoàn 63 và 64 đã bắn hạ một tốp máy bay F-4C và bắt sống được một phi công. Trong 3 ngày sau đó, bằng chiến thuật cơ động phục kích, bộ đội phòng không đã tiêu diệt 8 máy bay của Mỹ, trong đó có 3 chiếc rơi tại chỗ. Đặc biệt, có những trận đấu chỉ cần một quả tên lửa đã bắn rơi 2 máy bay. Như ngày 7 tháng 3 năm 1966, tiểu đoàn 61 đã bắn rơi cả 2 chiếc RF-101 tại khu vực Nghĩa Môn, sông Côn. S-75 đóng vai trò là vũ khí phòng không chủ lực để bảo vệ Hà Nội và Hải Phòng và các trọng điểm. Trong tháng đầu tiên sử dụng S-75, Việt Nam ta tuyên bố bắn rơi 14 máy bay của Mỹ với 18 quả tên lửa. Sau sự cố ngày 11 tháng 8 năm 1965, Hải quân Mỹ tiếp tục tấn công với chiến thuật bay thấp, nhưng đã mất thêm 5 chiếc mà không tiêu diệt được trận địa nào. Từ tháng 8 đến tháng 11 năm 1965, Mỹ đã tiến hành 338 phi vụ, nhưng gần như không đạt được hiệu quả do bộ đội tên lửa Việt Nam đã cơ động liên tục, ngụy trang kín và có hệ thống phòng không bảo vệ dày đặc. Tổn thất đã khiến Mỹ phải tạm ngừng không kích 2 tháng, từ tháng 2 năm 1966 để thay đổi chiến thuật và nâng cấp máy bay. Việt Nam không chỉ áp dụng chiến thuật cố định của Liên Xô mà chọn các phương án di chuyển liên tục, bắn rồi rút, khiến Mỹ không thể xác định được vị trí chính xác. Trong quá trình cơ động, bộ đội Việt Nam đã dùng rơm rạ đệm đường để đưa khí tài vào trận địa. Nhờ chiến thuật cơ động phục kích, các đợt không kích của Mỹ thường rơi vào thế bất ngờ và gây thiệt hại nặng. Chiến thuật độc đáo này đã được các chuyên gia của Liên Xô đánh giá rất cao và sau đó đã được biên soạn thành tài liệu mật, phổ biến trong các đơn vị phòng không của họ. Đến tháng 3 năm 1967 thì Việt Nam đã thành lập thêm 4 trung đoàn tên lửa, tiến hành 445 lần phóng chiến đấu, sử dụng 777 quả đạn, tiêu diệt 223 máy bay của Mỹ, trung bình là 3,48 quả trên một máy bay. Hiện tại thì Việt Nam là quốc gia duy nhất trên thế giới dùng S-75 để bắn rơi máy bay một cách hiệu quả. Đặc biệt thì trong 12 ngày đêm cuối tháng 12 năm 1972 đã có tới 27 chiếc B-52 bị bắn hạ, nhưng phía Mỹ chỉ công nhận mất 31 chiếc B-52, trong đó 19 chiếc do S-75 bắn hạ